Triệu Lệ Dĩnh nói, tại sao tôi nên tái hôn với Phùng Thiệu Phong? Triệu Lệ Dĩnh chọn công bố tin vui vào lúc 10 giờ 5 phút ngày sinh nhật của cô. Và ngày 7 tháng 6 cũng đến ngày sinh nhật của Phùng Thiệu Phong, nên cô muốn tạo bất ngờ cho anh ấy. Phùng Thiệu Phong sau đó bình luận trên Weibo, chúc mừng sinh nhật vợ. Từ năm ngoái, họ đã phủ nhận chuyện hẹn hò và việc mang thai, và những tin đồn này có vẻ chỉ là sự cường điệu. Không ai ngờ rằng họ đột nhiên dùng đến cách thể hiện tình cảm tiên tiến nhất, giấy chứng nhận kết hôn. Chị Mumian rất vui mừng với quả dưa này. Như chúng ta đã biết, trong bộ phim Tây Du Ký, nữ quốc Đường Tăng cuối cùng đã tàn nhẫn rời khỏi nữ quốc, rời xa hoàng hậu từng yêu thương chàng sâu đậm. Tuy nhiên, bên ngoài vở kịch, anh Hoàng Anh cuối cùng đã kết hôn với nữ hoàng của vương quốc phụ nữ. Bạn đã đến và thực hiện đúng như cuộc gặp đầu tiên của chúng ta. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bắt đầu hợp tác trong bộ phim truyền hình Nghề khóa Thanh Thu vào năm 2009, nhưng lúc đó Phùng Thiệu Phong là nam chính. Còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một vai phụ không mấy nổi bật. Từ đó, họ đã hợp tác với nhau trong nhiều bộ phim truyền hình như Mộng Tình, Cặp đôi hoàn hảo, Cung đấu màn bạc, vân vân. Nhưng có rất ít cảnh quay giữa hai người. Cuộc sống thật tuyệt vời, có người lạc lối, có người gặp lại. Tình yêu đích thực của họ bắt đầu từ Tây Du Ký, Vương quốc phụ nữ năm 2016. Trong vở kịch, Phùng Thiệu Phong vào vai Đường Tăng và Triệu Lệ Dĩnh vào vai nữ hoàng của Vương quốc phụ nữ. Quá trình quay phim mất 4 tháng rưỡi. Hai người yêu nhau sâu sắc trong vở kịch. Và người ta nghi ngờ rằng, vào tháng 6 năm 2017, cả hai lại hợp tác trong Minh Lan truyện, trong phim họ một lần nữa vào vai người yêu. Trong giờ nghỉ giải lao, Triệu Lệ Dĩnh chủ động nắm lấy cánh tay Phùng Thiệu Phong, chỉ thả ra khi thấy có người đến, trông như một cô bé đang yêu. Vào tháng 8 năm 2018, một cư dân mạng đã đăng tải bức ảnh và tiết lộ rằng anh đã bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tay trong tay đi mua sắm ở Tam Lý Đồn. Cùng tháng đó, người ta chụp ảnh họ xuất hiện cùng nhau trong một trung tâm mua sắm, bụng của Triệu Lệ Dĩnh hơi nhô lên, thế là có người tung tin, Triệu Lệ Dĩnh đang mang thai phải không? Nhưng Triệu Lệ Dĩnh tinh nghịch đáng yêu đã nhanh chóng bác bỏ tin đồn trên Weibo, tôi không biết phải nói gì. Chúng ta hãy chia tay cho mọi người nhé. Vào tháng 9 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được phát hiện, vào ngày 9 tháng 10, người đại diện của Triệu Lệ Dĩnh cho biết anh không gia hạn hợp đồng với cô. Anh chúc Triệu Lệ Dĩnh, tôi chúc Diên Bao bước vào một giai đoạn mới của cuộc sống. Chúng tôi đã trải qua rất nhiều lần đầu tiên trong 2 năm qua, và đây là lần đầu tiên hạnh phúc nhất. Đúng vậy. Triệu Lệ Dĩnh đã nghỉ việc và kết hôn với người đàn ông cô yêu. Trong cuộc sống không có câu trả lời chuẩn mực. Có người gặp phải sớm hơn hoặc muộn hơn, dường như họ đã có một kết cục định sẵn. Nhìn vào chuyện tình cảm của Triệu Phong, người ta không khỏi thở dài, may mà em đã đến, xứng đáng với lần đầu gặp mặt của chúng ta. 02. Tình yêu tuyệt vời nhất làm con người trở nên mềm yếu. Triệu Lệ Dĩnh chưa từng có bạn trai chính thức. Cô đã từng nói với Tấn Hưng rằng cô rất độc lập. Không chỉ độc lập, cô sẽ không quan tâm đến cảm xúc của người kia. Venus nói, bạn vẫn chưa gặp người đó. Giống như hầu hết các cô gái khác. Cô ấy không biết mình nên tìm kiếm mẫu người nào, cô ấy không có tiếng nói chung với những người bên ngoài vòng tròn và cô ấy cảm thấy không đáng tin cậy trong vòng tròn đó. Năm 2013, Triệu Lệ Dĩnh, người đã là diễn viên phụ trong nhiều năm, đã trở nên nổi tiếng với vai diễn trong truyền thuyết Lục Trinh. Kể từ đó, sự nghiệp của cô đã đạt đến đỉnh cao và hầu như toàn bộ thời gian của cô đều dành cho công việc. Trong 365 ngày một năm, cô ấy có thể quay phim ở Hoành Điếm 360 ngày. Tôi nhớ trong chương trình truyền hình thực tế A Longing for Life, khi Triệu Lệ Dĩnh làm khách mời. Cô ấy đã dành thời gian nghỉ ngơi trong đoàn làm phim để đến ngôi làng nơi chương trình được ghi hình. Nghỉ ngơi 3 ngày một năm và rất bận rộn. Có thể nói,
hiện tại càng thành công thì Triệu Lệ Dĩnh càng nỗ lực làm việc. Vài năm trước, Triệu Lệ Dĩnh vì không có kinh nghiệm diễn xiếc nên đã vô tình ngã ngựa. Sau khi bị thương, cô không thể đứng lâu vì chấn thương ở eo. Khi không quay phim, cô ngồi xổm. Nhiều người có thể nghĩ rằng với tư cách là một nữ diễn viên hàng đầu và là nữ hoàng rating truyền hình, cô không cần phải làm việc chăm chỉ như những người mới vào nghề. Bà sợ sẽ bỏ lỡ những năm tháng vàng son của mình. Mỗi diễn viên đều có thời kỳ sáng tạo vàng son và họ lo sợ rằng sau một độ tuổi nhất định, họ sẽ không còn có thể đóng một số vai diễn mà họ yêu thích nữa. Cô ấy nói thẳng thừng. Đoàn làm phim là nhà của tôi, kịch bản là thầy của tôi và tôi lại Triệu Tiểu Cốt sẽ cống hiến hết mình cho vai diễn. Chúng cũng sẽ trở nên mềm mại khi gặp được người mình yêu. Trong mắt Phùng Thiệu Phong, cô không phải là Tiểu Cố Y xinh đẹp nhất, mà là một cô gái ngây thơ và thông minh, là người cần được bảo vệ. Hai con người chưa từng nghĩ đến chuyện kết hôn thực sự đã bước vào cuộc sống của nhau sau gần 10 năm quen biết. Triệu Lệ Dĩnh ngừng làm việc vào tháng 7. Nhìn thì có vẻ như cô đang hy sinh vì tình yêu, nhưng thực ra là vì người đó xứng đáng. Khi một người phụ nữ ngừng làm việc chăm chỉ và không còn coi công việc là nguồn an toàn duy nhất, điều đó có nghĩa là cảm giác hạnh phúc của cô ấy đã vượt qua sự bất an về tương lai. Một khi bạn yêu, bạn coi hôn nhân là đích đến tốt nhất. Đây là tình yêu đích thực. 03. Hôn nhân là đích đến tốt nhất cho tình yêu. Trong bộ phim truyền hình Nửa đầu cuộc đời, Đường Tĩnh là một người phụ nữ mạnh mẽ điển hình được yêu thương và chăm sóc khi đêm yên tĩnh, nhưng cô ấy đã quen với sự mạnh mẽ và nghĩ rằng mình không cần đến hôn nhân nữa. Cô ấy yêu Hạ Hàn. Khi Hạ Hàn nói, biệt thự mới này được trang trí theo phong cách mà em thích, em có thể chuyển vào ở, Đường Tĩnh lùi lại. Phải đến khi Hạ Hàn thực sự rời đi, mối quan hệ giữa hai người tan vỡ. Cô mới nhận ra rằng mình chỉ đang giả vờ là một con sói có triển vọng. Trong suốt cuộc đời, phụ nữ sẽ trải qua một giai đoạn nhất định, khi đó họ không còn sống chỉ cho riêng mình. Không còn lang thang nữa mà chủ động tìm kiếm một nơi để ở. Trong Võ Lâm ngoại truyện, Quách Phù Dung ban đầu cho rằng thế giới võ thuật chỉ toàn là chiến đấu và giết chóc. Nhưng đó là do nhận thức hạn hẹp của cô. Người bán hàng tông nói với cô ấy, anh hùng thực chất là bất kỳ ai có tấm lòng tốt. Người đó sẽ được công chúng chào đón. Quách Phù Dung cuối cùng cũng hiểu ra rằng, khi người phụ nữ gạt bỏ sự sắc sảo và bắt đầu sống theo một cách khác, họ sẽ có được thế giới rộng lớn hơn. Tôi thích nhất là mái nhà của đồng phụ khách sạn. Khi mọi người buồn bã u sầu, họ có thể ngồi đó, uống một bình rượu và mơ mộng, rồi sẽ có người tìm đến và bầu bạn cùng họ. Dưới mái hiên là sông hồ. Trên mái hiên chỉ có trái tim mềm mại của con người. Hôn nhân giống như một quán trọ đồng phủ có mái che. Dưới mái hiên, bạn cần bình tĩnh đối mặt với những cuộc đấu tranh của thế giới ngầm. Nơi có những nhu cầu thiết yếu hàng ngày và những vấn đề tầm thường. Dưới mái hiên, anh ấy tâm sự với bạn và đồng hành cùng bạn qua đêm dài tăm tối. Bạn sẽ thấy rằng bạn không bao giờ cô đơn. Và bạn sẽ nhận được sự thoải mái. Hàn Mỹ Mỹ đã viết trong tác phẩm Tôi nên yêu anh thế nào, thưa ngài. Bây giờ, tôi không nghĩ phụ nữ vẫn độc thân là tốt. Cảm giác an toàn và hạnh phúc mà hôn nhân mang lại cho phụ nữ là rất quan trọng. Hôn nhân có thể mang lại sự an toàn và hạnh phúc cho phụ nữ và khiến cuộc sống của họ trở nên viên mãn và sống động hơn. Chỉ khi bạn thực sự muốn kết hôn thì người chồng dịu dàng, chu đáo, có trách nhiệm và có trách nhiệm mới đến. Khi bạn đạt đến một giai đoạn tự hoàn thiện nhất định, anh ấy sẽ đến. 04. Giống như sự tươi mát. Tình yêu là cảm giác được thuộc về. Nếu ai đó hỏi bạn muốn kết hôn với mẫu người đàn ông như thế nào trong tương lai, bạn có thể nói với họ rằng, tôi nghĩ anh ấy phải là mẫu người tốt với tôi và chỉ tốt với tôi mà thôi. Dù tôi có mạnh mẽ đến người khác, tôi phải thừa nhận rằng tôi vẫn là con gái.
Và tôi cần một người đàn ông có thể bảo vệ tôi, chiều chuộng tôi và luôn đối xử tốt với tôi. Giống như những gì đã nói trong bộ phim Bering Met Seattle. Anh ấy có thể không đưa tôi đi du thuyền và ăn đồ ăn Pháp, nhưng anh ấy có thể chạy bộ vài dãy nhà mỗi sáng để mua sữa đậu nành và bánh rán yêu thích của tôi. Nếu bạn gặp được một người khiến bạn không sợ cô đơn, không lo lắng về tương lai và luôn có niềm vui thực sự nhất mỗi ngày thì anh ấy chính là đích đến tốt nhất của bạn. Lý do Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với Phùng Thiệu Phong có lẽ là vì cô tìm thấy được cảm giác thân thuộc như vậy. Tiêu Phong và Tiêu Dĩnh đã yêu nhau khi còn ở vương quốc con gái. Trên thực tế, nhiều người hâm mộ rất tò mò về lý do tại sao hai người lại ở bên nhau. Trong một cuộc phỏng vấn, anh đã trả lời câu hỏi này và nói rằng anh cũng muốn bắt đầu một gia đình, anh cũng đã đến độ tuổi kết hôn và muốn có con, vì vậy sự xuất hiện của Tiêu Dĩnh đã mang lại cho Tiêu Phong hy vọng. Trên thực tế, Tiêu Phong nói rằng anh đã phải lòng Tiêu Dĩnh khi họ cùng nhau quay bộ phim đầu tiên, và rủ cô đi ăn tối sau giờ làm. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối Tiêu Phong bằng 7 chữ, tôi muốn tập trung vào sự nghiệp thì vào thời điểm đó. Sau khi đọc bài phỏng vấn này, tôi biết rằng Tiêu Phong đã phải lòng Tiêu Dĩnh 8 năm trước. Nhưng không có cơ hội tốt để phát triển mối quan hệ vào thời điểm đó. Không có gì lạ khi anh bắt đầu theo đuổi Tiêu Dĩnh một cách điên cuồng trong quá trình hợp tác đóng phim sau đó của họ. Và bây giờ, Tiêu Phong đã tìm thấy nữ thần của mình, Tiêu Dĩnh đã tìm thấy hiệp sĩ của mình. Bất kể là trong hôn nhân hay gia đình, họ đều rất đáng ghen tị. Ngoài ra, bây giờ họ đã trở thành trạng thái của sự nghiệp và tình yêu cùng một lúc. Hơn nữa, Tiêu Phong hiện đang quảng cáo cho một sản phẩm sữa bột vì anh ấy có con. Ở đây, tôi cũng hy vọng rằng Tiêu Phong và Tiêu Dĩnh có thể sống hạnh phúc lâu dài.